Xin cho tôi được một lần hết yêu. Lỗi tại đời hay tôi không biết yêu. Trời ơi, hôm nay mày đọc thơ nữa hả Lũ? Ông im coi, nghe tôi đọc hết nè. Ừ, tiếp đi. Xin cho tôi được một lần hết yêu. Lỗi tại đời hay tôi không biết yêu. Anh nằm đó hàng đêm chân bắt chéo. Chỉ ước mơ thằng khu hết yêu xìu. Là đàn ông lần đầu biết ăn kẹo. Thằng bạn đời hỏi mày thấy khỏe không? Bán thảo dược cớ sao bảo không có. Kẹo sợ bó không phải kẹo tao đâu. Xâm tình yêu tăng cường sinh khí huyết. Hammer thương thiết chuyện gói chăng, ông anh ai có khổ chuyện chăn gói, ngậm một viên kéo dài tét nách luôn. Bà hổn hển hỏi sao ông lâu quá, khen một lần liệu có muốn khen thêm. Ông trả lời: Trời đất ơi, bài thơ gì hay dữ vậy luôn. Ông ghép mấy chữ cái đầu tiên mỗi câu đi là biết ha. Xin lỗi, anh chỉ là thằng bán kẹo xăm hammer, ông ngậm bà khen. Ồ, dữ vậy ta? Dữ không? Dữ. Thiệt không? Thiệt. Ừ, tôi đái xong rồi nè. Bệnh đồ cha mày.